Để mà nói về những cái nhà làm giày lâu đời ở châu Âu thì chúng ta có thể nói đến những đất nước như là Anh, Ý, Pháp và có một đất nước cũng rất đặc biệt với những cái nghề đồ da thủ công, đó chính là Tây Ban Nha. Và nổi lên ở Tây Ban Nha, chúng ta sẽ có một cái nhà làm giày mà Phong Đinh cũng rất yêu thích từ rất nhiều năm rồi. Đó chính là Camina. Nói đến Camina là chúng ta nói đến một cái lịch sử truyền thống rất là lâu đời của cái thương hiệu này. Nó có đến 160 năm lịch sử phát triển và hình thành. Và bây giờ Camina trở thành một cái thương hiệu giày mà mình nói là nó đang lớn lên trên toàn cầu. Và bây giờ Camina không có nhiều các cái store tại các cái đất nước phát triển hay là các cái đất nước ưa chuộng thời trang nhiều nữa, mà bây giờ họ chuyển sang cái chiến lược kinh doanh đó là đo chân online và đặt đóng online. 50% doanh số của Camina hiện tại đến từ việc order online. Thế nên là rất khó để các bạn có thể tìm thấy một store của Camina ở châu Á Thái Bình Dương. Và hôm nay ở trên tay tôi đây là một đôi giày Camina mà tôi nghĩ rằng rất nhiều người thèm muốn có được. Nó không phải là một đôi Chelsea boot bình thường, cũng không phải là một đôi Goodyear bình thường như những đôi giày khác, mà đằng sau nó là tinh hoa của Camina. Cách đây khoảng 7-8 năm khi mình bắt đầu chơi Camina, đấy là đôi hâu cắt Last Rain đầu tiên, Last 911 đầu tiên của mình, thì mình đã rất yêu cái phần mũi của đôi giày đó. Sau này khi mà mình càng ngày càng yêu cái chữ Camina Shoemaker Mallorca này, thì mình biết rằng Camina có một cái dòng sản phẩm cực kỳ đắt đỏ và cực kỳ khó để order, và nó có một cái giá cũng rất là cao, đó là dòng da Cell Cordovan. Ở trong này thì các bạn sẽ nhìn thấy một cái dòng chữ là Genus Cell Cordovan Camina Goodyear Welted Made in Spain. Và đây chính là sản phẩm tiêu biểu dành cho tinh hoa của Camina, đó là da Cell Cordovan. Và trên tay tôi đây là một đôi Chelsea boot Cell Cordovan. Và bộ đế Goodyear này cũng hoàn toàn khác với những bộ đế Goodyear bình thường trên những đôi Camina mà chúng ta hay gặp. Một đôi Cell Cordovan với một bộ đế Victoria đến từ England, Genus Goodyear Welted. Và bộ đế này được làm tại Anh, Made in England. Và đây là bộ đế Victoria rất là đặc biệt. Da Cell Cordovan này được nhập khẩu từ nhà Hawkwin. Và đây là lần đầu tiên tôi nhìn thấy da Cell Cordovan màu xanh navy. Bộ đế của đôi giày này Made in England. Phần upper da của đôi giày này là Made in US. Còn toàn bộ cấu trúc da cũng như là thợ thủ công và sự hoàn thiện của đôi giày này là làm tại Tây Ban Nha. Vì vậy đây là một đôi giày có một cái sự kết hợp rất hoàn hảo của tinh hoa của tất cả các hãng, từ đế của Anh, da của Mỹ và hoàn thiện của Tây Ban Nha, thì bạn sẽ phải bỏ ra một cái giá không hề rẻ, 1.170 euro cho đôi giày này. Nó sẽ tương đương với khoảng 35 triệu chưa thuế phí. Nhưng đó chưa phải hết. Trên bộ đế của đôi giày này thì các bạn sẽ nhìn thấy phần đế này có rất là nhiều tầng. Chúng ta sẽ nhìn thấy một cái phần da ở đây, đây là phần da diễu rất mỏng. Sau đó ở phần trên, phần nhiễu của đôi giày này được làm bằng một lớp da khác rất là cao, thành rất là dày, làm cho cái đôi giày này rất là phù hợp để đi casual. Và mình nói thật là cái cấu trúc này thì sẽ phù hợp với các bạn nào đi châu Âu và vào mùa đông thì rất là phù hợp. Goodyear 360 xung quanh giày, làm cho cái phần gót của đôi giày này hơi to một chút nhưng nó sẽ rất là chắc chắn. Và cái phần đế cao su này thì các bạn đi tuyết hoặc đi trời mùa đông ở bên châu Âu thì sẽ không bị trơn trượt. Đấy. Về phần ta lông này rất là dày, và phần đế là dày như này thì nó sẽ giúp cho các bạn là cách nhiệt giữa mặt đường và chân. Vì vậy khi các bạn đi ở châu Âu vào mùa đông thì các bạn sẽ không bị lạnh chân. Thêm nữa là da Cell Cordovan là một cái loại da rất là đặc biệt, nó có khả năng chống nước khá là tốt và nó rất là bền, cực kỳ bền. Trong tất cả các loại da thì
Da cá sấu với cả da Cell Cordovan, da mông ngựa là một trong những loại da bền nhất mà mình từng được gặp. Thế thì đôi giày này sẽ rất phù hợp để đi châu Âu. Và ở trên đôi giày này người ta đã thiết kế hai cái pulling tag ở phía trước và phía sau này để giúp người đi giày có thể cầm xỏ tay vào đây, xỏ hai ngón tay ở đây và đi đôi giày này một cách dễ dàng hơn, vừa banh ra và vừa đút chân vào dễ dàng hơn. 1170 euro thì chúng ta sẽ có một cái lát giày Inca rất là đẹp. Và thêm một điều nữa để tăng thêm giá trị cho đôi giày này, đó chính là đôi Sutri. Các bạn có thể nhìn thấy đôi Sutri này nó ở đâu rồi, nó đã gặp ở đâu đó ở trong cái video, các cái video của Gazzano rồi, và nhất là những cái video review Sutri thì mình dám chắc đến 99,9% đó là cái nhà làm Sutri dành cho Louis Vuitton hay là Sapphire. Đây là một đôi Sutri bốt của Sapphire, cũng chính là nhà làm Sutri cho Camina. Các bạn sẽ nhìn thấy hai cái đôi Sutri này có cái last hơi khác nhau một chút, nhưng về độ hoàn thiện cũng như là cái cách, kể cả cách đóng đinh ở những cái điểm chốt này thì hai cái hãng này làm y hệt nhau. Đấy, y hệt nhau. Phụ kiện cũng thế, từ những cái xương ở giữa, hai cái thanh thép ở giữa này, lò xo ở bên trong cũng giống nhau. Và cái quan trọng nhất là cái nguyên liệu gỗ của hai cái loại Sutri này cũng rất là giống nhau. Đấy, chỉ có cái khác nhau là cái phần last này nó vuốt khác. Đấy. Và ở đây thì Camina họ sử dụng luôn một cái tấm miếng da insole, tức là miếng da lót trong ấy, rất là dày. Cái này rơi vào tầm khoảng 3 ly thì họ sẽ dập cái chữ Camina ở đây, Goodyear Welted, và nó rất dễ dàng. Các bạn có thể sản xuất cái này ở đâu cũng được. Và theo mình biết thì cái Sutri này được sản xuất tại Pháp và sau đó họ sẽ xuất khẩu về Tây Ban Nha, và sau đó thì Camina họ dập những cái thông tin ở trên này lên và dán vào trong Sutri thôi, rất đơn giản. Bây giờ thì thế giới nó vận hành một cách như vậy. Và Sutri của cái hãng này thì rất là đắt. Theo giá thị trường mà mình mua đôi Sutri bốt này của Sapphire, các bạn biết là bao nhiêu không? Gần 7 triệu đồng. Gần 7 triệu đồng cho một đôi Sutri như thế này. Có nhiều bạn bảo là 7 triệu đồng nó là ảo giá, nó là nọ kia, nhưng mà các bạn cứ thử sống ở châu Âu, các bạn mua một đồ thủ công của họ xem, cực kỳ đắt. Cực kỳ đắt. Thế thì với một đôi Sutri như thế này thì mình nghĩ là nó cũng không có cái giá dưới 5 triệu đâu. Đấy. Và 35 triệu đồng bạn bỏ ra cho một đôi bốt như thế này thì bạn phải bỏ ra thêm 5 triệu cho một đôi Sutri như thế này nhé. Nhưng mà khi chúng ta đút vào đôi giày này, đôi bốt này thì bạn mới thấy giá trị của nó. Đấy, bây giờ mình sẽ đút rất là nhẹ nhàng. Mặc dù là cái đôi Sutri này đối với mình thì nó cũng chưa được hoàn hảo lắm đâu. Bởi vì đáng nhẽ ra bốt thì bạn phải dùng Sutri dành cho bốt. Ví dụ mình sẽ thử đút cái này vào đây. Nó rất là dễ để đút luôn. Đấy. Và cái phần, nếu mà nó đúng chuẩn nữa thì cái phần gỗ ở đây này, phần cổ giày nó sẽ ôm sát lấy cái phần đằng trước này, nó sẽ giúp cho cái đôi bốt này được thẳng hơn và đúng form hơn. Nhưng ở đây thì ít nhất là có Sutri theo bốt, theo last thì toàn bộ cái phần mu giày của cái đôi giày này đều được ôm bởi cái Sutri. Và thứ hai là gì, nó không bị làm rộng cái đôi giày này ra. Thế nên là với những cái người mà họ chơi giày họ sâu ấy, hoặc là họ tinh tế ấy, thì họ không tiếc bỏ ra vài triệu đồng để mua thêm cái đôi Sutri theo last này, nhưng mà đôi giày của họ thì sẽ cực kỳ bền. Và với cái kinh nghiệm của mình là mình đã làm một đôi Sutri cho một người khách cách đây khoảng 6 năm, và họ cho đến bây giờ thì chỉ có bộ đế là nó bị kém đi thôi. Nó kém chứ nó không hỏng. Nó cũng là đế cao su này, đế Danai của anh, thì nó chỉ bị kém đi thôi, và họ cần phải được thay thế cái lớp carbon ở phía bên trong. Chứ còn với những cái đôi Chelsea boot mà đế cao su Victoria này, đế Victoria này của anh thì nói thật là mình nghĩ rằng sẽ đi được khoảng 10 đến 15 năm. Và với những cái người mà họ chăm chút giày như thế này thì mình nghĩ rằng là 15 năm là rất là xứng đáng. Thế thì 15 năm các bạn thử chia ra cho khoảng
35 triệu thì tính ra một năm bạn mất đâu đó có khoảng 2 triệu đồng thôi, hơn 2 triệu đồng thôi. Đấy. Và bạn lại được một cái đôi bốt mà nói thật là rất là đẹp, rất là chất lượng. Đấy. Da xe Cordovan thì không phải nói rồi. Còn để chăm sóc đôi giày này thì khách hàng họ cũng rất là cẩn thận. Họ gửi đến Casano, một trong những nơi mà gọi thuộc dạng là uy tín nhất ở Hà Nội cũng như là Việt Nam về chăm sóc giày tây. Thì bên mình mới hiểu được giá trị của đôi giày này và có những cái sản phẩm chăm sóc nó phù hợp. Bởi vì những đôi giày này nếu mà chúng ta không biết chăm sóc thì thường nó sẽ có những cái vấn đề nhất định. Ví dụ như là cái kem dưỡng da ở đây nếu mà không phải là kem của Bose, của Cordovan thì nó sẽ có những cái thành phần nó không phù hợp dành cho những đôi giày như này. Đấy. Và trước khi khách hàng đặt chân xuống đất, họ đã gửi đến Casano để bảo dưỡng và dưỡng da lần đầu tiên để đi, thì sẽ giúp cho đôi giày này càng ngày càng đẹp hơn. Và với một cái bộ đế Goodyear đẹp như này, phần gót lớn như này, thì đây sẽ là một đôi giày mà để các bạn đi casual hàng ngày rất là ok, với quần kaki, với quần jean rất là đẹp, và với một cái chất lượng thủ công đến từ một cái nhà làm giày có hơn 160 năm trên thế giới, thì mình nghĩ là Camina xứng đáng để các bạn bỏ tiền ra. 35 triệu cho một đôi Chelsea boot với da xe Cordovan thì không có gì để phải bàn cãi cả. Ngoài Camina ra thì ở Tây Ban Nha còn rất là nhiều các hãng giày khác. Mình sẽ hẹn các bạn trong những số sau để chúng ta khám phá những cái đôi giày của những cái hãng của Tây Ban Nha cực kỳ chất lượng nhé.